9 bộ phim cổ trang, nữ chính, phản công đầy năng lượng, truyền cảm hứng để xem khi ăn, thức khuya và tiếp tục theo dõi. Từ một nô lệ lặn ngọc trai đến một nữ doanh nhân, từ một cô gái phàm trần đến một vị thần, từ con gái một gia đình quân nhân đến một nữ tướng. 9 bộ phim cổ trang với nhân vật chính là nữ này ẩn chứa bí mật về sự phản công của phụ nữ từ bụi bặm đến ánh sáng. Mỗi bộ phim đều hấp dẫn đến mức bạn không thể ngừng xem. Đừng lo lắng nếu bạn đang thiếu phim truyền hình. 9 bộ phim cổ trang với nhân vật chính là nữ này sẽ kể câu chuyện về hành trình của một người phụ nữ từ vô danh đến vinh quang. Chúng vừa truyền cảm hứng, vừa thú vị, lại vừa ngon miệng. Mỗi bộ phim đều gây nghiện đến mức bạn không thể ngừng xem. Hãy đến và xem thử nhé. 1. Dèm Ngọc Trai và Dèm Ngọc Bích. Diễn viên Chao Lucy, Lưu Du Ninh. Giới thiệu, câu chuyện huyền thoại này có nhân vật nữ chính mạnh mẽ kể về câu chuyện huyền thoại của một nô lệ siêu tầm ngọc trai do Triệu Lộ Tư thủ vai, người đã nỗ lực vươn lên từ địa vị thấp kém để trở thành một nữ doanh nhân. Cốt truyện là một bộ phim, hành trình, đặc biệt. Nữ chính bận rộn suốt chặng đường. Nàng đi về phía Tây Bắc, đến Dương Châu, du ngoạn trên con đường tơ lụa cổ xưa, cho mọi người thấy được sự huy hoàng của văn hóa thương mại và phong tục dân tộc thời xưa. Xem bộ phim này, kiến thức được nâng cao đáng kể. 2. Trăng Trắng và Sao Brahma. Diễn viên Bailu, Ao Ruipeng. Giới thiệu, bộ phim lấy bối cảnh nữ chính phi thường. Tuy Bạch Lộ thủ vai nữ chính Bạch Sóc là một cô gái phàm trần, nhưng cô lại độc lập và tỉnh táo, với quan niệm tự lực cánh sinh còn hơn dựa dẫm vào người khác, luôn là điều cô theo đuổi. Nhờ những nỗ lực không ngừng nghỉ, cuối cùng cô đã từ một con người bình thường trở thành một vị thần và nhận ra giá trị của bản thân. Chuyện tình giữa Bạch Thước và nam chính Phạm Việt cũng đi theo hai hướng. Cả hai đều là người có chí hướng sự nghiệp, EQ và IQ cao. Trong quá trình cùng nhau xây dựng sự nghiệp, họ cũng nảy sinh tình cảm. 3. Tiểu sử của Ano. Diễn viên Địch Lệ Nhiệt. 3. Gong Jun. Giới thiệu, đây cũng là một vở kịch rối cổ với hai nhân vật chính. Nữ đạo diễn An Lạc là hậu duệ của một vị tướng khai quốc. Vì gia đình thay đổi, cô phải che giấu thân phận và thề sẽ làm trong sạch dòng họ. Nữ chính đã phá vỡ quan niệm truyền thống về phụ nữ hậu cung, thâm cung. Nàng dẫn đầu tam quân, thủy quân ra trận, trở thành một nữ tướng lừng danh. Sau này, nàng trở thành thiếu khánh của đại lý tự. Với trí tuệ và sự cần cù, nàng đã đạt được những bước tiến vượt bậc trong sự nghiệp chính sự. Nàng là một nữ anh hùng đích thực, truyền cảm hứng cho mọi người. 4. Vẻ vinh váo. Diễn viên chính Bailu, Sukai. Giới thiệu, bộ phim cũng khắc họa một nữ chính khác biệt với khuôn mẫu thông thường. Bạch Lộc vào vai Lục Chiêu Giao, một người thẳng thắn, dám yêu dám hận. Nàng là thủ lĩnh của Vạn Lộ Tông, hành động quyết đoán, khác hẳn với hình tượng nữ chính dịu dàng, kín đáo trong truyện cổ tích. Lục Chiêu Giao sở hữu khí chất vô cùng mạnh mẽ. Mối quan hệ giữa nam chính và nữ chính cũng đầy rẫy những khúc mắc, những hiểu lầm triền miên và vô số âm mưu đau lòng. Chỉ sau khi hai người đạt được mối quan hệ song phương, họ mới bắt đầu cảm thấy ngọt ngào. 5. Tái sinh ở Tứ Hải. Diễn viên Cảnh Điềm, Trương Linh Hà. Giới thiệu, Cảnh Thiên vào vai Nam Yến, một nữ anh hùng dũng cảm, tháo vát và mạnh mẽ. Cô sở hữu tài năng phi thường, võ thuật điêu luyện và yêu mến vùng quê yên bình. Khi gặp tiên đế Cơ Dương, tình yêu định mệnh của cô bắt đầu. Đối mặt với những hiểu lầm và khó khăn, Nam Yến chưa bao giờ bỏ cuộc. Cô nỗ lực tìm cách cứu mẹ, dần dần trở nên mạnh mẽ hơn, và cuối cùng trở thành một người mạnh mẽ có thể tự lập. 6. Những năm tháng vàng son. Diễn viên Triệu Kim Mai, Trương Linh Hà. Giới thiệu, đây là bộ phim về sự tái sinh của một nữ chính. Lý Dung, do Triệu Kim Mạch thủ vai, là đại công chúa của triều Đại Hà. Nàng có thân phận cao quý, nhưng kiếp trước bị phụ thân giết chết. Sau khi tái sinh, Lý Dung quyết tâm thay đổi vận mệnh của mình. Trong triều đình phức tạp và âm mưu của hoàng đế, nàng đã dựa vào trí tuệ và kinh nghiệm sống để khéo léo xoay sở giữa các phe phái, tạo dựng mối quan hệ và cuối cùng giúp anh trai lên ngôi. Sự biến đổi đầy cảm hứng của Lý Dung cũng khiến khán giả cảm nhận được sức mạnh của phụ nữ thật to lớn. 7. Khi đàn ngỗng trời trở về. Diễn viên Chen Zerling, Shin Yun Lai. Giới thiệu, đây là một bộ phim trả thù với nữ chính mạnh mẽ. Trang Hàm Yên do Trần Độ Linh thủ vai, từ khi sinh ra đã bị gia đình hãm hại, bị bỏ rơi ở nông thôn với lời đồn là ma chân đất.
Nhưng nàng không khuất phục trước số mệnh. Khi trưởng thành, Trang Hàm Yên dùng một chiêu trở về phủ Trang ở Kinh Thành. Với sự kiên trì bền bỉ, nàng cẩn thận từng bước, giăng bẫy tính toán kỹ lưỡng. Cuối cùng, nàng vạch trần âm mưu của phủ Trang, thay đổi vận mệnh của chính mình. 8. Vì hương thơm ẩn giấu, diễn viên, Chu Diệp, Vương Tinh Nguyệt giới thiệu, đây cũng là một bộ phim tái sinh. Nữ chính Hoa Thiên kiếp trước rất yêu Trung Diệp Lan, dùng thủ đoạn để có được người mình yêu, nhưng lại dẫn đến tan vỡ gia đình. Sau khi tái sinh, Hoa Thiên quyết tâm thay đổi vận mệnh, dấn thân vào con đường tự cứu. Kiếp này, nàng hóa thân thành một tiểu thư dịu dàng, nhân hậu. Nàng dùng trí tuệ của mình cứu cha của đối thủ, âm thầm thừa nhận tình cảm giữa chồng và người yêu. Nàng bình tĩnh đề nghị ly hôn, giúp đỡ đối phương. Nàng cũng giải quyết được khủng hoảng gia đình, cuối cùng trở thành một người phụ nữ thông minh, có trách nhiệm. 9. Công chúa Điệp Viên, diễn viên, Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Canh Tân giới thiệu, nữ chính Sở Kiều vốn là một nô tỳ, bị lợi dụng làm bia ngắm trong bãi săn, chứng kiến cảnh người thân qua đời. Sau đó, nàng vào Vũ Văn Phủ, dùng trí tuệ của mình trở thành thị nữ thân tín của Vũ Văn Nguyệt. Sở Kiều từng bước một nổi bật, từ một nô lệ đeo chuông sắt trở thành một điệp viên đeo chuông bạc, hoàn thành màn chuyển hóa giữa báo thù và kháng cự một cách huy hoàng. Cuối cùng, dưới sự hợp tác của Yến Tuân, Sở Kiều đã trở thành một vị vua tu lệ xuất sắc, cùng nam chính Vũ Văn Nguyệt thúc đẩy phong trào giải phóng nô lệ, trưởng thành thành một nữ tướng anh hùng. Momosi giới thiệu thông tin phim ảnh và truyền hình cùng nhiều phim điện ảnh và truyền hình khác nhau mỗi ngày. Cảm ơn bạn đã thích và ủng hộ.